Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at Vietnamesepod101.com. Xin chào các bạn, Linh đã quay trở lại đây. Hello everyone, Linh is back. So if you have been studying Vietnamese for a while, I guess that you really want to say something or you want to learn something to amaze native speakers, right? And that's why I made this video today for you to show you how or some ways to impress Vietnamese people. And then today, let's get started with our video. 10 phrases to amaze native speakers. Cảm ơn bạn, nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. Cảm ơn bạn, nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. Thank you, but I'm not a native speaker, actually. Okay, let's start with this one. Cảm ơn bạn, nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. Cảm ơn bạn, nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. Got it? Okay, so cảm ơn bạn is thank you. Nhưng is but or however. And thực ra is actually. And không phải là một người bản ngữ. So here we have native speakers is người bản ngữ or local people. So in the sentence we can say cảm ơn bạn, nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. So wow, this is really impressive. But actually, if you look like foreigners, of course we know that you're not the native speakers. But nice try, because once you say this one, we get that you really try or you've been studying really hard Vietnamese, and then you can say this one. So cảm ơn bạn, nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. Thank you, but I'm not a native speaker actually. Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. It took me only 1 year to become fluent. Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. It took me only 1 year to become fluent. Okay, so try to slow down. Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. You got it? Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. Okay, so tôi is me, and 1 năm is 1 year. So basically, if you want to say how many years, you can just put the number before the word năm. For example, 1 năm is 1 year, 2 năm is 2 years, and 3 năm is 3 years. So in Vietnamese, we don't have singular or plural words. So you can just say the noun only, then it's fine. And fluent is thành thạo. So in the sentence, tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. It took me only 1 year to become fluent. Yeah, okay, this one is really impressive because normally foreigners, they have to spend around 5 years or more or less something like that, studying Vietnamese and also living or working here in Vietnam to be fluent. But if it took you only 1 year to become fluent, I have to say that it's really impressive. Tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. Tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. I'll speak Vietnamese like a native speaker in 3 years. Next one is tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. I'll speak Vietnamese like a native speaker in 3 years. Tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. Tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. Easy, right? I guess that is easy for you because you've been trying so hard to study Vietnamese. Okay, so 3 năm is 3 years. As I mentioned a while ago, 1 year is 1 năm, 2 years is 2 năm, and 3 years is 3 năm. So no singular or no plural, just năm, then it's fine for every year or for how many years is up to you. So tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. Yeah, I guess that normally it takes around 5 years more or less to become a native speaker. But
especially if you have to live there and experience the local life as local people. But only 3 years, yeah, it's really fast, and you will amaze native speaker for sure. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. I've been learning Vietnamese for 10 years. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. I've been learning Vietnamese for 10 years. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. Okay, so if you want to speak as a native speaker, then you're supposed to say quickly. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. Okay, so here we have tôi is I, and đã is something happened in the past. So in Vietnamese, we don't have so many past tenses as English, but only one word đã you put before the verb, then is going to represent for every past tenses. For example, đã học is I have learned, or I have been learning, or I learned. Or đã ăn is I ate, or I have eaten. So remember, just only one word đã before the verb, then is going to be the past. So here we have tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. Of course, tiếng Việt is Vietnamese language. Vietnamese, tiếng Việt. So tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. That means you've been studying Vietnamese, and also you've been living in Vietnam for quite long. And I have to say that if you study Vietnamese for that long, then you're supposed to be a really Vietnamese linguistic. Tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. Tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. I can watch Vietnamese movies without subtitles. Tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. I can watch Vietnamese movie without subtitles. Tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. Tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. Okay, so here we have phim Việt Nam is Vietnamese movie. In Vietnamese, we don't use Vietnamese for the adjective when talking about something belongs to Vietnam. But phim Việt Nam is different. You have to use phim as movie, and Vietnam is Vietnamese. So phim Việt Nam, Vietnamese movie. Okay, and without is không. So basically, không is no, but it also can use for without. Phụ đề is subtitles, of course. So tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. It's like I can watch Vietnamese movie without or no need subtitles, because cần is need. So mà không cần is without. Okay, so seriously, if you watch Vietnamese movie with Vietnamese subtitles, and you understand, it's really impressive, of course. But if you watch Vietnamese movie without subtitles, I have to say that you really speak Vietnamese like a native speaker. Then it's really amazing. Tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. Tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. I can send text message in Vietnamese with the tone marks. Tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. I can send text message in Vietnamese with the tone marks. Tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. Tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. Okay, so here nhắn tin is texting. Nhắn tin. Tiếng Việt is of course Vietnamese, and có dấu. Dấu here is the tone mark, the one that we have in Vietnamese. That also decides the accent of Vietnamese is really strong sometimes. And I have questioned my foreigner friend that how does Vietnamese sound like when we speak Vietnamese to each other? We Vietnamese speaking Vietnamese to each other, and he said that it sounds like you guys are fighting,
or is up down like this, and it's really funny because I have no idea how Vietnamese sounds like when we speak Vietnamese because we get used to it. But if you say that tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu, so that means you can not only speak Vietnamese but also you can write really well, because the term of, I have to say that it's not easy to see the difference. Of course it's really different, but for foreigner it's not easy at all. So tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. Impressing. Tiếng Việt rất thú vị và dễ học. Tiếng Việt rất thú vị và dễ học. Vietnamese is fun and easy to learn. Tiếng Việt rất thú vị và dễ học. Vietnamese is fun and easy to learn. Tiếng Việt rất thú vị và dễ học. You got it? So tiếng Việt is Vietnamese, and actually here sometimes in Vietnamese we don't use to be verb like something Vietnamese is, or Vietnamese is something, but we can just use the word rất. Rất is very or really. So this one is going to represent for the to be verb, then you can just use the verb, use the word rất, then it's fine. So tiếng Việt rất thú vị và dễ học. Thú vị is fun or exciting, and dễ học is easy to learn. Dễ is easy, học is learn. So here we don't have to use preposition as to, but only dễ học, then it's fine. It's like learning easily, something like that. So tiếng Việt rất thú vị và dễ học. Okay, so if you see Vietnamese is fun, I agree, because sometimes in Vietnamese we don't have any rule, or we don't have any specific way to express one opinion or one idea, but sometimes we use so many ways. Especially, it really depends on your flexibility or your knowledge about Vietnamese, or your personality also. So if you want to say that Vietnamese is fun, I guess that it's really fun sometimes, and I have to say that it's really challenging. But if you say that it's easy, I don't think so. But because you say Vietnamese is fun and easy, tiếng Việt rất vui và dễ học, then I have to say that you're really good on it. Ngoài biết tiếng Việt, tôi cũng có thể nói một số ngôn ngữ khác nữa. Ngoài biết tiếng Việt, tôi cũng có thể nói một số ngôn ngữ khác nữa. Apart from knowing Vietnamese, I can speak a few other languages as well. Ngoài biết tiếng Việt, tôi cũng có thể nói một số ngôn ngữ khác nữa. Apart from knowing Vietnamese, I can speak a few other languages as well. Ngoài biết tiếng Việt, tôi cũng có thể nói một số ngôn ngữ khác nữa. Okay, so here we have ngoài is a side of or a part of. Biết tiếng Việt is knowing Vietnamese. Tiếng Việt is Vietnamese, and cũng is as well, or to, or also. So you can use cũng for all of them. Tôi cũng có thể, I also can, or I can as well. Okay? Nói một số ngôn ngữ khác nữa. Here we have một số ngôn ngữ khác nữa. Một số ngôn ngữ khác, some other languages, or some different languages. Okay, so this one I have to say that really impressive, because not only Vietnamese but also you can speak other languages. But yeah, I've heard that some people, they really enjoy studying languages, and once they already can speak one language or two languages, then they will know about the rule or the grammar, the common things in grammar, or the common rules between languages. So I have to say that if you can speak also other languages, then I think you're really talented, not only in Vietnamese but in language. So you absolutely can be a linguistic. Ngoài biết tiếng Việt, tôi cũng có thể nói một số ngôn ngữ khác nữa. Tôi đang tự học tiếng Việt. Tôi đang tự học tiếng Việt. I'm learning Vietnamese all by myself. Tôi đang tự học tiếng Việt. I'm learning Vietnamese all by myself.
Tôi đang tự học tiếng Việt. Tôi đang tự học tiếng Việt. So here you will see the word đang, okay? So đang is representing for the present continuous. So for example, the word đã is representing for the past, but đang is representing for present continuous. So you can just put the word đang before the verb, then it's okay. You don't have to conjugate the verb anymore. Okay, so tôi đang tự học tiếng Việt. Of course, Vietnamese is tiếng Việt, and tự học is self-study or learning by yourself. Okay, so this one is really interesting because I have to say that it's really hard to find the resource or the document to study Vietnamese online. So if you say that you can study by yourself without any other support or any help, then it's really talented, and you are not only good in language but also in analyzing, because Vietnamese grammar is very difficult. Tôi đang tự học tiếng Việt. Tôi hoàn toàn hiểu rõ tất cả mọi thứ bạn nói. Tôi hoàn toàn hiểu rõ tất cả mọi thứ bạn nói. I completely understood everything you said. Tôi hoàn toàn hiểu rõ tất cả mọi thứ bạn nói. I completely understand everything you said. Tôi hoàn toàn hiểu rõ tất cả mọi thứ bạn nói. Tôi hoàn toàn hiểu rõ tất cả mọi thứ bạn nói. Okay, so hoàn toàn here is completely or absolutely. Hoàn toàn, and hiểu is understand, or hiểu rõ is understand clearly. Rõ here is clear, clearly, and tất cả mọi thứ is everything, or you can just use tất cả or mọi thứ, then it's fine. But if you say tất cả mọi thứ, then it's going to be really strong, much stronger than only tất cả. So bạn nói is what you said. Okay, so I completely understood everything you said. Tôi hoàn toàn hiểu tất cả mọi thứ bạn nói. Okay, it's done, I guess, and 10 phrases to amaze native speakers, 10 phrases to amaze Vietnamese people. So I have to say that if you can speak all of this, is really talented. Not only you're good in Vietnamese, but also you're understand very well about our culture, our music, our tone mark, which is not easy to foreigner at all. Here we have today this video 10 phrases to amaze native speakers, and thank you very much for watching the video. And if you have any questions or recommendations, or if you want to study or to learn anything else about Vietnamese, especially the language or the culture, just let me know in the comment below. Also, please don't forget to like the video, subscribe the channel, and visit the website VietnamesePod101.com to learn more Vietnamese with us. Thank you so much again, and see you next time.